Ok, xin chào các bạn nha. Thì hôm nay mình sẽ quay lại một đoạn video chơi thực chiến của mình nha. Thì bây giờ là mình sẽ không lồng tiếng nha, tại vì vừa nãy mình lồng tiếng nhưng mà nó bị sai âm cả, nó kiểu nó bị lệch ấy. Cho nên là mình video cho nên bây giờ mình sẽ dùng tạm nhạc nhé. Ok, các bạn xem tạm rồi.
Thì ok, cảm ơn anh em rất nhiều. Bấm like và bấm đăng ký cho tôi nha.